Xin chào các bạn. Bạn có tin không? Trong thực tế giao dịch thì có những cái trader không cần vào lệnh mỗi ngày, không scan, không ngồi canh chart mà tài khoản vẫn tăng đều mỗi đêm. Ở đó thì họ đang dùng một cái chiến lược rất là hay, và cái chiến lược này cũng hay được các ngân hàng hoặc là các cái quỹ đầu tư sử dụng, đó chính là carry trade. Và nếu bạn đang giao dịch trên Exnet, bạn hoàn toàn có thể tận dụng swap dương để tạo thu nhập thụ động thông qua carry trade. Trong video này, tôi sẽ chỉ cho bạn từ A đến Z. Cùng bắt đầu nhé. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Trước tiên, chúng ta tìm hiểu lại một chút về cái khái niệm swap. Swap nó là một cái loại phí trong cái quá trình giao dịch của chúng ta. Nó là cái khoản tiền được cộng thêm hoặc là bị trừ đi khi chúng ta giữ lệnh qua đêm. Và khi các bạn giao dịch các cái cặp tiền, trong đó thì nó có từng đồng tiền ở các quốc gia khác nhau, cũng như là các bạn giao dịch hàng hóa, thì mỗi sản phẩm nó sẽ có cái mức lãi là khác nhau. Ví dụ các bạn mua một cái đồng tiền A với lãi suất cao, các bạn bán cái đồng tiền B với lãi suất thấp. Lúc này thì bạn sẽ được trả tiền khi bạn giữ lệnh qua đêm. Về carry trade thì nó được định nghĩa là một cái chiến lược giao dịch dựa trên sự chênh lệch lãi suất giữa hai đồng tiền trong một cặp tỷ giá. Thực tế cho thấy nền kinh tế của các quốc gia khác nhau, chính sách khác nhau nên là lãi suất của các đồng tiền ở các nước cũng là khác nhau. Đây chính là cơ sở hình thành chiến lược carry trade. Carry trade thực hiện việc vay mượn hoặc là bán một công cụ tài chính có mức lãi suất thấp, sau đó mua một công cụ tài chính có lãi suất cao hơn để thu về lãi, chính là cái sự chênh lệch lãi suất của các cái công cụ tài chính này. Trong Forex đó chính là đồng tiền của các quốc gia hoặc là các sản phẩm hàng hóa, cổ phiếu, vân vân. Giả sử bạn vay ngân hàng một khoản tiền là 10.000 đô với lãi suất 1% một năm. Sau đó bạn dùng số tiền này để mua một cái trái phiếu với trị giá 10.000 đô la và được trả lãi suất là 5% trên một năm. Rất dễ thấy bạn đã có lợi nhuận là 4% chỉ từ khoản tiền đi vay nhờ vào chênh lệch lãi suất. Nếu như bạn sử dụng đòn bẩy 1/20 thì sao? Con số 4% kia có thể sẽ biến thành 80% rồi. Một con số rất là đẹp đối với dân tài chính, đúng không ạ? Trước khi đi vào ví dụ cụ thể cho chiến lược carry trade trong Forex thì có hai cái điểm chính các bạn cần nắm, bao gồm: thứ nhất đó là giao dịch Forex nó là cái hình thức giao dịch CFD dựa trên sự chênh lệch giá để kiếm lời. Và thứ hai đó là bản chất của Forex là giao dịch tiền tệ theo cặp chứ không phải là các cái đồng tiền riêng lẻ. Trong đó thì đồng tiền đứng trước được gọi là đồng tiền cơ sở và đồng tiền đứng sau được gọi là đồng tiền định giá. Nên khi bạn mua đồng tiền này, đồng nghĩa với việc là bạn cũng đang bán cái đồng tiền kia đi. Giả sử trong giao dịch, một trader mua cặp tiền AUD JPY. AUD ở đấy nó chính là cái đồng tiền đô la của Úc đấy ạ. Thế còn JPY nó là đồng yên Nhật. Như vậy khi mua cái sản phẩm này, bạn sẽ phải vay JPY, sau đó đem số tiền vay này để mua AUD, rồi có thể dùng số AUD này để gửi vào ngân hàng. Tất nhiên đây là cái quy trình tôi nói về cái bản chất hoạt động chứ không phải là cái việc bạn phải thực hiện ở trên sàn. Với các cái sàn giao dịch và cụ thể ở đây là Exnet thì bạn chỉ cần bấm nút mua bán là được. Việc cái đồng tiền AUD có lãi suất cao hơn cái đồng JPY sẽ cho bạn phí swap dương mỗi khi bạn để lệnh qua đêm. Như thế có nghĩa là bạn đã kiếm được tiền rồi đấy ạ. Lưu ý ở đây, trong thị trường Forex thì cái khái niệm mua bán chỉ mang tính chất tương đối. Vì thị trường ngoại hối có những quy tắc riêng trong việc ký hiệu các cái cặp tiền tệ, nên theo quy ước toàn thế giới, tỷ giá giữa hai đồng tiền euro và đô la sẽ luôn được ký hiệu là EUR USD, chứ chúng ta sẽ không ký hiệu ngược lại đó là USD EUR. Các bạn rất là lưu ý như vậy. Thực hiện chiến lược carry trade trên Exnet thì bạn cần phải lưu ý, trên Exnet mỗi cặp khác nhau sẽ có phí swap là khác nhau. Có những cặp swap dương rất là cao, tuy nhiên cũng có những cái cặp có swap âm và cũng có những cái loại tài khoản miễn swap. Ở khi này thì chúng ta sẽ không áp dụng carry trade trên loại tài khoản đó được. Nguyên tắc chọn cặp tiền giao dịch phù hợp ở đây đó là chúng ta tìm đến mua những cái đồng có lãi suất cao và bán những cái đồng có lãi suất thấp. Ngoài ra thì sản phẩm đó nên có split thấp và xu hướng ổn định. Với carry trade chúng ta sẽ không vào lệnh bừa. Để thực hiện nó thì bạn cần có một cái chiến lược giao dịch, và cụ thể ở đây thì các bạn nên thực hiện theo 5 bước như thế này. Thứ nhất đó là kiểm tra phí swap cụ thể cho từng sản phẩm muốn giao dịch. Thứ hai là xác định xu hướng của sản phẩm đó, xem là nó là xu hướng tăng hay là xu hướng giảm, và cái xu hướng đó thì nó có phù hợp với cái phí swap hay không. Đấy, bởi vì có thể là một cái sản phẩm nhé, thì khi chúng ta thực hiện lệnh mua thì cái phí swap nó là dương, nhưng khi chúng ta thực hiện lệnh bán thì cái phí swap nó là âm. Rõ ràng nếu như mà xu hướng chính của sản phẩm đó là xu hướng giảm thì chúng ta thực hiện giao dịch carry trade ở đây là không được rồi, đúng không ạ? Bởi vì chúng ta thực hiện những cái lệnh mua mà giá nó cứ giảm như thế thì lệnh của chúng ta nó cũng sẽ bị thua lỗ mất. Cái việc mà có phí swap dương nó cũng sẽ không bù lại được cái việc mất tiền do chênh lệch tỷ giá. Bước thứ ba của quá trình này đó là chọn điểm vào phù hợp.
Tiếp theo đó thì chúng ta sẽ đặt slot cho lệnh giao dịch và nên đặt slot đủ rộng nhé. Đấy, bởi vì ở đây khi mà chúng ta giao dịch và tính đến cái chiến lược carry trade thì chúng ta sẽ để lệnh dài ngày. Đó. Và khi mà để lệnh dài ngày như thế thì thị trường nó có thể biến động nhiều và chúng ta nên đặt một cái khoảng slot nó đủ rộng. Và tất nhiên rồi, cái khối lượng giao dịch ở đây hay là cái số lot giao dịch nó cần phải là phù hợp với tài khoản của chúng ta. Về cách thức kiểm tra phí swap của một cái sản phẩm nào đó ấy, thì ở đây tôi lấy ví dụ các bạn kiểm tra phí swap của cái sản phẩm vàng tính theo đô la chẳng hạn. Đấy, thì các bạn sẽ vào giúp tôi cái phần Market Watch nhé. Nó là cái mục này đấy ạ. Các bạn có thể chọn đến View này, chọn đến Market Watch. Sau đó tìm đến cái sản phẩm mà các bạn muốn giao dịch này. Các bạn chuột phải lên đó, các bạn tìm đến Specification. Kéo xuống một chút thì các bạn sẽ thấy cái phí swap cho cái sản phẩm đó. Ở đây chúng ta sẽ có mục swap long và swap short. Cái thông số mà nó hiển thị ra đấy là cái số tiền mà chúng ta sẽ cần phải chi trả hoặc là chúng ta nhận được khi chúng ta giao dịch một lót sản phẩm. Với cái sản phẩm vàng hiện nay ấy, thì khi mà chúng ta thực hiện những cái lệnh long hay là những cái lệnh mua ấy, thì để lệnh qua đêm với một lót sản phẩm thì chúng ta sẽ mất đến tận 610 đô. Thế còn khi mà chúng ta thực hiện những cái lệnh bán và để lệnh qua đêm thì cái sản phẩm này chúng ta sẽ không được tiền cũng như là không mất tiền. Phí swap ở đây nó bằng 0. Và có những cái thời điểm nó âm như thế này thì tất nhiên cũng sẽ có những cái thời điểm nó dương. Và rất là lưu ý cái phí swap này thì ở những cái giai đoạn khác nhau nó có thể là khác nhau. Cho nên là khi mà các bạn giao dịch thì các bạn cũng cần phải kiểm tra cái phí này ở những cái thời điểm cụ thể đó. Với từng sản phẩm khác nhau thì nó đã khác nhau rồi đúng không ạ? Nhưng mà thời điểm khác nhau thì nó cũng sẽ là khác nhau nữa. Sau khi mà chúng ta đã kiểm tra nó rồi ấy, thì chúng ta bật cái biểu đồ của sản phẩm lên. Sau đó thì phân tích xu hướng của thị trường. Và tính đến giao dịch carry trade có nghĩa là chúng ta giao dịch dài ngày, cho nên hãy tìm đến những cái khung thời gian lớn. Ví dụ như là các bạn phân tích ở khung D1, khung VK1 hoặc là khung MN, xem là xu hướng chính của thị trường nó như thế nào. Các bạn thực hiện những cái lệnh giao dịch với khối lượng giao dịch vừa phải, đặt slot phù hợp. Sau đó thì chúng ta chờ đợi để thu về lợi nhuận thôi ạ. Trước khi kết thúc video thì tôi đưa ra một số những cái lưu ý ở đây khi các bạn sử dụng carry trade trên sàn Net để các bạn tham khảo. Lưu ý thứ nhất đó là việc sử dụng đòn bẩy có thể phản tác dụng khi giá đi ngược xu hướng dự đoán. Mục đích chính của cái việc sử dụng đòn bẩy đó là chúng ta sử dụng đòn bẩy để chúng ta có thể tăng được khối lượng giao dịch lên. Và khi mà chúng ta tăng cái khối lượng giao dịch lên như thế thì chẳng may giá đi ngược xu hướng chúng ta đã giao dịch thì cái lệnh của chúng ta nó sẽ bị âm khá là nhiều. Chính vì vậy chúng ta hãy cẩn thận với cái việc sử dụng đòn bẩy này. Nó cũng sẽ là một cái yếu tố hỗ trợ rất là tốt trong cái việc quản lý cảm xúc của chúng ta đấy ạ. Lưu ý thứ hai đó là lãi lỗ do carry trade mang lại nó nằm trong cái phí swap. Phí này có thể thay đổi theo thời gian, có thể âm, dương. Trong cái phí swap nó còn có cái thành phần phí quản lý. Thấy rõ hơn ở cái điều này khi mà các bạn tham khảo với một cái sản phẩm cụ thể ở trên các cái sàn khác nhau thì cái phí swap nó cũng sẽ là khác nhau. Lưu ý thứ ba đó là lãi lỗ khi giao dịch Forex nó không chỉ do carry trade mang lại mà còn do cái sự chênh lệch tỷ giá từ cái lúc chúng ta thực hiện lệnh đến khi chúng ta kết thúc lệnh. Do vậy, các bạn cần quan tâm thêm các cái chiến lược giao dịch CFD ngoài việc quan tâm đến carry trade. Nếu giá đi ngược xu hướng dự đoán thì có thể là cái phần lãi do carry trade mang lại nó không đủ để bù cái phần lỗ do chênh lệch tỷ giá. Lưu ý thứ 4 đó là nếu giao dịch theo phong cách swing trading hoặc là position trading thì các bạn nên tìm hiểu kỹ cái dạng giao dịch carry trade này. Đôi khi lợi nhuận do cái sự chênh lệch tỷ giá nó lại còn thấp hơn cái lợi nhuận do carry trade mang lại. Và lưu ý cuối cùng tôi muốn gửi đến các bạn đó là các bạn nên chọn cái loại tài khoản giao dịch phù hợp với chiến lược giao dịch carry trade này. Về cái thông tin này thì phần trước tôi cũng đã có giới thiệu qua đến các bạn rồi. Ở trên sàn Net thì sàn có hỗ trợ một cái loại tài khoản không tính phí qua đêm. Chính vì vậy với loại tài khoản này thì chúng ta sẽ không thể áp dụng được chiến lược carry trade. Những cái lưu ý này cũng là toàn bộ những cái thông tin liên quan đến carry trade trên sàn Net mà tôi muốn gửi đến các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Các bạn thấy video hữu ích thì đừng quên cho video một like cũng như bấm vào nút đăng ký, bấm vào quả chuông bên cạnh để có thể cập nhật những thông tin mới nhất khi mà kênh phát hành. Xin chào các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.